Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh Sinh Tồn Review. Hôm nay chúng ta sẽ cùng theo dõi hành trình xây dựng một căn cứ bí mật giữa núi rừng hoang vu. Chỉ với vài dụng cụ đơn giản, liệu anh ấy có thể tạo nên một mái ấm giữa thiên nhiên? Video này không chỉ mang đến cảm giác thư giãn, mà còn có rất nhiều kinh nghiệm sinh tồn thú vị. Nếu yêu thích những hành trình sinh tồn chân thực, đừng quên nhấn thích và đăng ký kênh để đồng hành cùng mình nhé. Còn bây giờ, hãy cùng mình theo chân nhân vật chính bước vào hành trình sinh tồn đầy thử thách. Liệu anh ấy có thể dựng nên một mái ấm giữa núi rừng hoang vu? Câu chuyện chính thức bắt đầu. Nhân vật chính của chúng ta là Vương Đại Lực, một người từng nhiều năm bôn ba nơi thành phố. Anh từng sở hữu một công ty nhỏ và nuôi trong mình nhiều hoài bão, nhưng biến cố kinh tế đã khiến mọi nỗ lực dần sụp đổ. Cuối cùng anh rơi vào cảnh trắng tay. Sau tất cả, thứ còn lại chỉ là sự mệt mỏi và thất vọng. Biến cố ấy cũng khiến anh nhìn cuộc sống theo một góc độ hoàn toàn khác. Anh quyết định rời bỏ phố thị để trở về với thiên nhiên, trở lại vùng núi đã gắn bó với tuổi thơ của mình, nơi anh hy vọng có thể bắt đầu một cuộc sống hoàn toàn mới, một cuộc sống bình yên, không còn những áp lực nơi thành phố. Thế nhưng để biến giấc mơ ấy thành hiện thực, anh sẽ phải bắt đầu lại từ con số 0. Và hành trình xây dựng căn cứ sinh tồn giữa núi rừng cũng chính thức bắt đầu. Chỉ mang theo một chiếc ba lô cùng vài dụng cụ cần thiết, Đại Lực men theo con suối tiến sâu vào rừng. Đây chính là nơi từng lưu giữ biết bao ký ức tuổi thơ. Anh hiểu rất rõ địa hình nơi này và cũng đã có sẵn một địa điểm lý tưởng trong đầu. Đó sẽ là nơi anh bắt đầu xây dựng căn cứ sinh tồn. Sau hơn 2 giờ băng rừng vượt suối, cuối cùng anh cũng đến được hẻm núi mong muốn. Hai bên là những vách đá dựng đứng vô cùng hùng vĩ. Nước từ trên cao đổ xuống tạo nên khung cảnh rất đẹp. Đây cũng là nơi anh từng vui chơi khi còn nhỏ. Vì thế từng góc nhỏ đều gợi lại những ký ức quen thuộc. Anh tiếp tục leo lên cao, cho đến khi tìm thấy một khoảng đất khá bằng phẳng. Sau khi quan sát thật kỹ địa hình xung quanh, anh nhanh chóng đưa ra quyết định. Nơi đây sẽ trở thành căn cứ đầu tiên của mình. Không chần chừ thêm nữa, Đại Lực rút con dao rừng quen thuộc. Việc đầu tiên là phát quang toàn bộ bụi rậm, những cành cây tùm, lần lượt bị anh chặt gọn chỉ sau vài nhát dao dứt khoát. Có thể thấy mỗi thao tác của Đại Lực đều rất nhanh gọn và đầy kinh nghiệm. Nếu các bạn yêu thích những hành trình sinh tồn chân thực như thế này, đừng quên nhấn thích và đăng ký kênh Sinh Tồn Review để không bỏ lỡ những video hấp dẫn tiếp theo nhé. Còn bây giờ, hãy tiếp tục xem anh ấy sẽ biến khoảng đất dốc này thành một nơi có thể sinh sống như thế nào. Sau đó, anh tìm một thân cây thẳng để bắt đầu chế tạo những công cụ cần thiết. Mục tiêu là chế tạo những công cụ cần thiết để bắt đầu công việc. Địa hình nơi đây khá dốc, nên nếu muốn dựng nhà lâu dài, việc đầu tiên là phải tạo ra một khoảng đất bằng phẳng. Anh bắt đầu thu gom những tảng đá xung quanh. Từng viên đá được xếp ngay ngắn để tạo thành bức tường giữ đất. Sau đó anh xúc đất từ phía trên đổ xuống. Cứ lặp đi lặp lại như vậy, nên đất dần trở nên bằng phẳng hơn. Anh hiểu rằng việc xây một căn nhà không thể hoàn thành chỉ trong một ngày. Vì thế ưu tiên trước mắt vẫn là dựng một nơi trú ẩn an toàn. Những cọc gỗ vừa chặt được nhanh chóng được đóng xuống đất. Chúng sẽ là bộ khung cho căn chòi tạm đầu tiên. Anh bóc vỏ cây để làm dây buộc thay cho dây thừng, rồi bắt đầu lắp ráp từng thanh gỗ. 4 thanh ngang được cố định chắc chắn với các cột chính. Khung của căn chòi dần hiện rõ. Tiếp theo anh bổ sung thêm các thanh đỡ với khoảng cách đều nhau. Một thanh dàn ở giữa giúp toàn bộ kết cấu vững chắc hơn. Chỉ trong thời gian ngắn, nơi trú ẩn tạm thời đã hoàn thành. Dù còn đơn sơ nhưng cũng đủ sức chống chọi với mưa gió nhẹ. Có câu nói rằng có thực mới vượt được đạo. Muốn tiếp tục công việc thì trước hết phải nạp đầy năng lượng. Đại Lực nhanh chóng tận dụng những cành cây khô để làm một chiếc bàn nhỏ. Đây sẽ là nơi chuẩn bị thức ăn trong suốt những ngày đầu sinh sống. Tiếp theo, anh đi thu thập thật nhiều lá chuối quanh khu vực. Những chiếc lá lớn được phủ kín lên phần mái. Các vách xung quanh cũng được che chắn cẩn thận. Sau đó anh trải tấm bạt chống nước mang theo xuống nền đất. Nhờ vậy chỗ ngủ sẽ khô ráo và thoải mái hơn vào ban đêm. Chỉ sau một buổi làm việc, một nơi trú ẩn đơn giản nhưng khá chắc chắn đã dần hiện ra. Anh tiếp tục dựng thêm một giá treo nồi ngay trước chòi, rồi mang số rau rừng hái được đi rửa thật sạch. Lửa nhanh chóng được nhóm lên. Bữa tối đầu tiên giữa núi rừng chính thức bắt đầu. Những loại rau dại được thả vào nồi nước sôi cho đến khi chín. Thêm một chút nước chấm cay để tăng hương vị. Dù chỉ là bữa ăn đơn sơ nhưng cũng đủ giúp anh kết thúc ngày đầu tiên đầy ý nghĩa. Nếu là bạn, liệu bạn có sẵn sàng đánh đổi cuộc sống nơi thành phố để bắt đầu lại giữa núi rừng như thế này không? Hãy để lại câu trả lời dưới phần bình luận và đừng quên nhấn đăng ký kênh Sinh Tồn Review để đồng hành cùng mình nhé. Sau một ngày lao động không ngừng nghỉ, Đại Lực cuối cùng cũng có thể nghỉ ngơi để chuẩn bị cho những thử thách. Đêm đầu tiên giữa rừng khép lại trong tiếng suối chảy và âm thanh của côn trùng. Nhưng ngày mai sẽ là một ngày còn vất vả hơn rất nhiều. Ngày thứ hai đã bắt đầu. Ngay khi trời vừa hửng sáng, Đại Lực đã thức dậy. Một đêm ngủ trên nền đất ẩm không hề dễ chịu. Muỗi và côn trùng gần như quấy rầy anh suốt đêm. Có lẽ rất ít người có thể ngủ ngon trong điều kiện như thế này. Hơn nữa tối qua anh chỉ ăn chút rau rừng, năng lượng gần như đã cạn. Việc đầu tiên của ngày mới là tìm thêm thức ăn. May mắn thay, khu rừng đang vào mùa cây trái. Những quả sung đã chín rất nhiều. Anh nhanh chóng hái đầy một ôm mang về nơi trú ẩn. Lớp vỏ được gọt bỏ cẩn thận. Phần thịt quả bên trong hiện ra vô cùng hấp dẫn. Vị ngọt tự nhiên giúp bổ sung năng lượng rất nhanh. Đây là nguồn tinh bột quý giá giữa rừng sâu. Nhờ đó thể lực của anh nhanh chóng được hồi phục. Ăn xong bữa sáng, Đại Lực lập tức mang dụng cụ quay lại công việc. Anh còn rất nhiều việc phải hoàn thành. Trước tiên là tạo những bậc thang để việc đi lại an toàn hơn. Đặc biệt khi trời mưa, chúng sẽ giúp hạn chế trơn trượt rất hiệu quả. Có thể thấy Đại Lực luôn chuẩn bị mọi thứ từ rất sớm, bởi trong rừng, chỉ một sơ suất nhỏ cũng có thể khiến kế hoạch bị gián đoạn. Hoàn thành xong những bậc thang đầu tiên, sau khi hoàn thành công việc này, Đại Lực tiếp tục vận chuyển từng tảng đá lớn xuống phía dưới. Công việc cứ lặp đi lặp lại một cách đều đặn. Anh ấy phải sớm xây dựng tường chắn đất, như vậy mới có thể tiến hành bước tiếp theo trong việc xây nhà. Chỉ thấy Đại Lực chất đá ở hạ lưu,
Sau đó, anh ấy từ từ đào và lắp lại từ sườn trên. Cứ như vậy, công việc đào và xây dựng được lặp đi lặp lại. Sườn đồi nhỏ ban đầu đã trở nên bằng phẳng với tốc độ mà mắt thường có thể thấy, nhưng không ngờ trong quá trình lại có bất ngờ không mong đợi. Anh ấy phát hiện ra một cây dây leo trên sườn đồi. Những người đã sống trong núi chắc chắn sẽ nhận ra, đây là một cây dây leo của khoai môn. Chỉ cần đào theo hệ thống rễ là có thể tìm thấy củ. Đây là nguồn CaCbohydrate hiếm có trong hoang dã. Cảm giác no rất mạnh, nhưng do đá vụn chủ yếu làm tăng độ khó khi đào. Anh ấy chỉ tìm thấy vài đoạn ngắn. Vương Đại Lực gọt vỏ khoai môn và cho vào miệng nhai. Cảm giác giòn, mềm và nhiều nước, còn mang theo vị ngọt nhẹ và thanh mát, thật sự ngon tuyệt. Nhưng chỉ riêng điều này vẫn không đủ để bổ sung năng lượng cho hôm nay. Vì vậy, anh lại ra ngoài tìm kiếm. Dưới những dây leo như thế này chắc chắn có hang lớn. Anh đào xuống theo hệ rễ, quả nhiên phát hiện ra một khối củ lớn. Loại củ này vì hình dạng giống như bàn chân, nên ở đây chúng tôi gọi là khoai chân. Không biết ở quê các bạn có cách gọi nào khác không? Cảm giác khi nấu chín giống như khoai môn và khoai lang. Trong những năm đói kém, nó đã đóng góp rất nhiều công sức. Chỉ có điều Vương Đại Lực không đào hết các khối thân cây, chỉ cần đủ để lấp đầy bụng, các rễ còn lại có thể được chôn xuống đất chờ đợi phát triển lại. Anh ấy hài lòng thu dọn công cụ và trở về nhà. Nhưng đột nhiên một đám mây đen khiến bầu trời vốn sáng sủa trở nên u ám. Chẳng bao lâu sau, một cơn bão lớn đã tấn công vùng núi. Khi anh trở về trại, đã trở thành một con gà ướt sũng. Vương Đại Lực chỉ còn cách trú trong trại chờ mưa ngừng. Cơn mưa bất ngờ ập đến, khiến tất cả nước ở thượng nguồn đổ về hẻm núi. Thác nước vốn là dòng chảy nhẹ nhàng, giờ đây trở thành dòng lũ hung dữ như thú dữ. Dòng suối hiền hòa thường ngày giờ đây lộ ra vẻ hung dữ, cuốn trôi cây cỏ xung quanh. Từ đó có thể thấy, vị trí mà Vương Đại Lực chọn thật sự rất thông minh, đồng thời cũng là lời cảnh báo cho mọi người. Sinh tồn trong hoang dã có nguy hiểm, xin đừng bắt chước. Đợi cho cơn mưa lớn hoàn toàn ngừng lại, anh ấy rửa sạch khoai và gọt vỏ. Sau đó, anh ấy cắt nó thành từng miếng nhỏ và cho vào nồi, chuẩn bị vài quả sung lớn làm món tráng miệng sau bữa ăn. Khi khoai được nấu chín trên lửa lớn, thì có thể yên tâm thưởng thức. Chỉ mới ăn xong không lâu, trời bắt đầu mưa lất phất. Đại Lực bất lực chỉ có thể rút vào chỗ ở tạm thời chờ mưa ngừng. Đã ở đây 2 ngày mà vẫn chưa có tiến triển gì thực sự, cứ chờ đợi như thế này cũng không phải là cách. Chờ mưa nhỏ lại một chút, Đại Lực nóng tính quyết định tháo bỏ chỗ ở tạm thời. Chúng ta cũng không thể cứ lãng phí thời gian như thế này. Bây giờ cho dù có mưa như tình lửa, cũng phải nhanh chóng dựng nhà lên. Anh ấy cầm xẻng đến dưới tường chắn đất, dọn dẹp nơi này thành một nền móng phẳng dài. Sau đó, anh ấy lại thu thập một đống đá. Tại đây, anh ấy lại xây dựng một bức tường chắn đất. Quả thật thời tiết cũng là một kẻ thích bắt nạt người yếu đuối. Gặp phải Vương Đại Lực, người không theo quy tắc, quả thật không có thêm một giọt mưa nào nữa. Bầu trời vốn đầy mây đen, giờ đây lại bắt đầu quang đãng. Nhờ vào sự kiên cường không chịu khuất phục của anh ấy, sườn đồi giờ đã trở thành hai bờ đất cao thấp. Tiếp theo có thể bắt đầu chuẩn bị xây nhà. Đại Lực đã thu thập một đống gỗ từ ngoài trời, đo đặt kích thước ngôi nhà trên mặt đất, đóng vài cọc gỗ làm dấu, sau đó bắt đầu đào hố móng cho cột. Tiếp theo, anh ấy cắt gỗ thành chiều dài cần thiết, sau đó gia công một đầu để tạo hình, ghép chúng lại với nhau, đóng đinh sắt hoang dã vào các điểm giao nhau để cố định. Trên mặt đất, trước tiên lắp ráp khung của một nửa ngôi nhà, sau đó dựng nó lên, sử dụng 2 cây gỗ làm giá đỡ để đảm bảo vững chắc, sau đó lắp lại và đầm chặt hố móng cột. Cách làm như vậy đơn giản và hiệu quả, rất nhanh chóng có thể hình thành cấu trúc chính của ngôi nhà nhỏ. Sau đó chỉ cần dùng các thanh ngang để kết nối và gia cố các cột, khung của ngôi nhà nhỏ nhanh chóng có hình dạng sơ bộ. Tiếp theo là thời gian để đóng kín ngôi nhà. Vương Đại Lực không chọn cách tự tay làm ván gỗ, mà thay vào đó, anh đã mua sắm từ thị trấn. Dù sao thì con lạc đà gầy cũng lớn hơn con ngựa. Mặc dù công ty đã phá sản, nhưng số tiền nhỏ này đối với anh không phải là vấn đề gì, chỉ là phải vận chuyển từng chuyến một đến trại. Địa hình trông rất hùng vĩ vào những ngày bình thường, giờ đây trở thành trở ngại lớn nhất cho việc vận chuyển hàng hóa của anh. 2 tấm ván mất nửa ngày mới đến được đích. Vương Đại Lực mệt mỏi thở hổn hển, mồ hôi đầm đìa. Sau vài lần đi lại, anh chỉ vận chuyển được 6 tấm ván đến trại. Cơ thể từng được nuông chiều của anh đã sớm bị cạn kiệt, lúc này rất cần một bữa ăn bổ sung năng lượng. Sau một thời gian nghỉ ngắn, Vương Đại Lực đến rừng tìm kiếm thức ăn. Vào mùa này, trái cây dại trên cây đã chín hoàn toàn. Anh ấy hái một ít và mang đến bên suối rửa sạch. Sau đó, anh dùng nước suối lau sạch mồ hôi trên người, rồi có thể bắt đầu thưởng thức bữa ăn ngon lành. Tại đây, Sinh Tồn Review muốn nhắc nhở mọi người, trong những tình huống không quen thuộc, tuyệt đối không nên ăn trái cây dại, kẻo bị ngộ độc đấy. Bổ sung năng lượng một cách đơn giản, Vương Đại Lực lại xuống núi một lần nữa, lần này mang về vài tấm bạt chống thấm nước và một cái thang, bắt đầu chính thức vào việc xây dựng chỗ ở. Chỉ thấy anh ấy trước tiên khắc dấu cắt lên tấm gỗ, sau khi gia công đơn giản có thể kết nối liền mạch với cột, sau đó sử dụng đinh sắt hoang dã để cố định. Chẳng bao lâu đã có thể hình thành sàn nhà trong phòng. Do thời tiết trên núi thay đổi nhanh hơn cả bạn gái của các bạn, tiếp theo anh chọn ưu tiên hoàn thành công việc mái nhà. Vương Đại Lực cố định một thanh ngang to bằng cánh tay vào khung, sau đó anh tìm một số tre mảnh màu xanh từ ngoài trời, anh chế biến chúng thành chiều dài đồng nhất, sau đó có thể dùng đinh sắt để nối từng cái với thanh ngang, tạo thành một mái nhà hình tam giác tiêu chuẩn và vững chắc. Xem đến đây rồi bạn thấy tay nghề của Đại Lực như thế nào, hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận nhé. Cũng đừng quên cho mình xin một like nhé để mình có động lực làm những video hấp dẫn hơn, gửi đến các bạn xem thư giãn sau ngày dài lao động.
Tiếp theo, anh phủ tấm bạt chống thấm nước đã mang theo lên trên. Bên ngoài, anh trải thêm một lớp lưới che nắng màu đen. Chất liệu này có khả năng hấp thụ nhiệt từ ánh sáng mặt trời, đảm bảo nhiệt độ trong nhà ổn định. Nhà kính trồng rau ở nông thôn thường sử dụng loại này, chỉ cần buộc phần thừa bằng dây sắt vào mái hiên. Ở đây đã có một không gian nhỏ tránh gió và mưa. Không gian bên trong đã được hoàn thiện. Vương Đại Lực dự định mở rộng một hành lang ra bên ngoài. Việc này có hai lợi ích. Đầu tiên, nó tạo ra một nền tảng chuyển tiếp khi ra vào trong nhà, sẽ không mang theo bùn đất vào trong nhà. Tiếp theo có thể trồng một số hoa cỏ ở hành lang. Khi trời mưa, có thể ngồi đây nghe mưa và ngắm qua. Thường thì ngồi đây tắm nắng. Trong cuộc sống hàng ngày cũng sẽ có thêm phần thơ mộng. Chỉ cần tưởng tượng thôi cũng thấy thật đẹp. Vì vậy, anh ấy không thể chờ đợi và đã mang thêm một đợt vật liệu từ dưới núi lên. Sau đó, anh ấy đã đánh dấu đường xây dựng trên mặt đất. Vậy là có thể bắt đầu đào móng. Những quy trình xây dựng phức tạp này, đối với anh ấy, người đã có kinh nghiệm xây dựng một lần, đã trở nên quen thuộc. Chỉ thấy Đại Lực nhanh chóng dựng các khúc gỗ lên, kết hợp với việc sử dụng đinh sắt tự nhiên, rất nhanh chóng đã dựng lên một khung cấu trúc ở lối vào. Sau đó lắp đặt các tấm gỗ đã được cắt sẵn lên. Dù có bị rò rỉ một chút mưa cũng không vấn đề gì. Còn phía gần vách đá thì phức tạp hơn nhiều. Dù sao thì một khi có sai sót sẽ có nguy cơ mất an toàn. Vừa mới hoàn thành việc làm cột và xà ngang, bóng đêm đã bao trùm rừng núi. Bữa tối hôm nay tạm thời vẫn chưa có. Vì vậy, Vương Đại Lực mang đèn pin đi dưới mưa đến bên suối, dự định thử vận may. Các sinh vật trong suối chủ yếu ra ngoài kiếm ăn vào ban đêm. Nổi bật nhất là những con cua xanh nhỏ này. Chỉ trong nửa giờ, anh đã đầy một túi lưới. Có được những chú nhỏ này, tối nay sẽ không bị đói bụng. Anh nhanh chóng trở về trại. Trên gỗ khô, anh cạo ra một ít bùi nhùi. Sau đó, anh ma sát thanh magie để tạo ra tia lửa. Khi ánh lửa đỏ bùng lên, đêm tối không còn đáng sợ như vậy nữa. Anh đặt nồi xách tay đầy cua lên lửa để nấu. Sau đó, anh pha chế một loại nước chấm cay thơm ngon. Khi cua đã chín hoàn toàn, thì có thể bắt đầu thưởng thức món ăn. Những con cua tươi ngon đều béo tốt, mở vỏ ra, bên trong đầy ắp gạch cua, cuốn một chút nước sốt vào miệng, hương vị tươi ngon lập tức bùng nổ trên đầu lưỡi. Vương Đại Lực ăn mà không thể không gật gù. Thực phẩm núi rừng và hải sản cũng chỉ đến vậy thôi. Các bạn cho mình hỏi một câu thật lòng nhé, trong thời buổi công nghệ phát triển, như ngày nay mà ở nơi như thế này, không có điện, không có mạng, không điện thoại thì sao? Nếu là bạn thì bạn có dám ở đây một mình không? Nếu ở thì sẽ ở được bao nhiêu ngày? Hãy để lại câu trả lời dưới phần bình luận nhé các bạn. Mình rất muốn biết câu trả lời của các bạn. Sáng hôm sau, tiếng nước chảy và tiếng chim rừng đánh thức anh ta khỏi giấc mơ. Vương Đại Lực đến bên suối rửa mặt, dự định tiếp tục hoàn thiện công việc chưa xong hôm qua. Khi ngẩng đầu lên, những quả có hình dạng kỳ lạ trên đầu thu hút anh. Quả này có tên là quả phượng nhãn, bên trong chứa nhiều tinh bột. Khi nấu chín, nó có cảm giác dẻo và hình dáng giống như mì hạt dẻ. Anh ta hái một ít, đặt chúng vào lửa than để nấu chín. Đợi chút nữa làm xong việc có thể dùng để lấp đầy bụng. Và cuộc sống trên núi là như vậy. Những công việc hàng ngày rất nhiều, nhưng ở khắp nơi đều ẩn chứa những niềm vui bất ngờ. Nghỉ ngơi một chút, anh ấy vác tấm ván bắt đầu công việc hôm nay. Vương Đại Lực trước tiên trải tấm ván gọn gàng lên khung, sau đó đóng đinh hoang dã để cố định. Như vậy đã có một lối đi để ngắm cảnh. Hoàn thành công việc này, quả phượng nhãn trong than đã chín hoàn toàn. Anh ấy lấy tất cả những quả đã nứt miệng ra, bẻ một quả ra, bên trong thịt quả vàng óng và bóng, hương thơm ngậy ngào và mềm mại lập tức kích thích sự thèm ăn. Vương Đại Lực vội vàng ăn vài quả, coi như là bữa sáng hôm nay. Đã no bụng, anh ấy tiếp tục trở lại vị trí làm việc và bắt đầu bận rộn. Quy trình mặt đất ở đây giống như phương pháp trước đó, vì vậy không tốn quá nhiều công sức đã hoàn thành. Và bầu trời vừa rồi còn nắng rực rỡ, chỉ trong chốc lát đã có một cơn mưa lớn, những giọt mưa to như hạt đậu phủ kín cả khu rừng núi. Thác nước trắng cũng biến thành một con rồng màu vàng đất, cuồn cuộn chảy trong thung lũng. Vương Đại Lực đành phải dừng công việc lại để nghỉ ngơi một chút. Ngày hôm sau, trong thung lũng tiên vẫn mưa phùn nhẹ, như khói như sương bao phủ toàn bộ khu rừng. Vương Đại Lực hoàn toàn không để ý đến những giọt mưa lạnh, anh bắt đầu ngay việc đóng kín bức tường. Sống ngoài trời vốn là một cuộc chơi với thời tiết, nếu chỉ mãi sợ hãi sự trì hoãn, dù có tốn cả năm trời, cũng khó mà xây dựng được một chỗ ở an toàn. Chỉ thấy anh lắp bản lề lên tấm ván, kết nối với khung tường, thì đã có một cửa sổ có thể mở ra. Test về vật liệu của cửa và cửa sổ, chắc chắn là được tháo ra từ ngôi nhà cũ ở nhà. Có vẻ như Đại Lực cũng là một người đàn ông biết giữ gìn tài sản. Sau đó, anh cắt tấm ván theo kích thước của bức tường, sử dụng đinh sắt để cố định từng tấm với cột. Rất nhanh chóng, 4 bức tường của căn nhà nhỏ đã hình thành. Còn về cái cổng nhỏ phía sau nhà, chắc hẳn là để chuẩn bị cho việc mở rộng sau này, để đảm bảo an toàn cho hiên nhà. Vương Đại Lực còn cần lắp thêm một lan can bằng gỗ ở mép. Dù sao thì đêm trên núi cũng rất tối, chỉ cần một chút bất cẩn là dễ dàng trượt chân gây ra nguy hiểm. Chỉ thấy anh nhanh nhẹn lắp ráp bằng những khúc gỗ. Anh bận rộn cho đến chiều tối mới coi như hoàn thành. Sương mù mùa xuân trải rộng trên bầu trời rừng, những dòng mưa mảnh mai theo gió từ từ rơi xuống, những ngọn núi xanh xa xa bị màn mưa nhuộm mờ, tạo thành một bức tranh thủy mặc mờ ảo. Mặc dù cảnh sắc rất đẹp, nhưng đối với Vương Đại Lực, đó lại là trở ngại trong việc xây dựng. Anh chỉ có thể tranh thủ lúc mưa tạm ngừng, để ra ngoài làm một vài việc lặt vặt. Cơn mưa này khiến cả chó cũng không có tâm trạng ra ngoài chơi, chỉ có thể ngoan ngoãn ở nhà cùng chủ làm việc. Vương Đại Lực nhanh nhẹn tạo ra vài bậc thang ở cửa, như vậy việc ra vào trong nhà sẽ dễ dàng hơn nhiều.
Sau đó, dựa vào vách núi, anh làm phẳng mặt đất, sử dụng những viên đá đã được khai thác, anh đã xây dựng lại một bếp mới. Sau khi hoàn thành những việc này, Vương Đại Lực vác cái rổ lên và vội vã đi ra ngoài. Những cơn mưa xuân liên tiếp trong vài ngày đã thấm đẫm toàn bộ sườn đồi. Đây chính là thời điểm tốt để măng non mọc lên từ mặt đất. Anh dẫn theo chú chó lao vào rừng tre rậm rạp. Ánh mắt anh lướt qua một cách cẩn thận. Đầu măng non trắng nõn nhô lên khỏi lớp vỏ măng nâu. Vương Đại Lực lấy dao rừng ra và cắt chúng ngang gốc. Thịt măng trắng ngần, ẩm ướt dính đất ẩm. Chỉ nhìn thôi đã thấy một mùi tươi mát. Anh cẩn thận đặt những măng non đã đào vào rổ. Đợi đến khi rổ đầy ắp, Vương Đại Lực mang theo thành quả trở về căn cứ chính. Trên đường về, anh cũng bắt được vài con cua. Chúng có thể làm bữa trưa hôm nay. Những người đã ăn măng chắc chắn biết, măng vừa rời khỏi đất cần phải xử lý ngay, nếu không, nó sẽ dần trở nên già và không thể ăn được. Vương Đại Lực về đến nhà lập tức nhóm lửa. Anh đặt những mục măng khổng lồ lên lửa để nướng. Bước này tương tự như trụng nước, nấu chín bình chứa đầy cua cùng với măng. Trong thời gian đó, cũng cần đảo đều để chúng chín đều. Sau đó, cho một nắm quả nhãn vào lửa than. Đợi đến khi chúng nở ra hoàn toàn thì có thể lấy ra. Tiếp theo, bóc một cây măng còn tươi để nếm thử. Như vậy, carbohydrate, chất xơ và protein đã đầy đủ, kèm theo nước chấm tự làm. Vương Đại Lực cũng đã có một bữa trưa phong phú nhất từ trước đến nay. Đợi cho măng trên bếp lửa chín hoàn toàn, anh ta gỡ bỏ lớp vỏ cháy của măng, chỉ còn lại phần thịt măng non. Sau đó, anh ta cắt chúng thành những lát mỏng, đặt lên lá chuối để phơi thành măng khô. Sau này, khi muốn ăn măng, có thể ăn bất cứ lúc nào. Đến thời điểm hiện tại, Vương Đại Lực đã hoàn thành cơ bản việc xây dựng căn nhà nhỏ trong thung lũng. Anh ta đã quét dọn cả bên trong lẫn bên ngoài một lượt. Anh ta cắt đôi một quả mướp và lấy hạt bên trong ra, nhúng vào nước sạch là có thể bắt đầu rửa tường ngoài. Sau khi anh ta dọn dẹp như vậy, căn nhà trong quả thực đã sạch sẽ hơn nhiều. Để làm cho khu vực xung quanh ngôi nhà thêm đẹp mắt, anh ta còn đặc biệt thu thập một số cây xanh đẹp từ ngoài trời, trồng chúng vào chậu, đặt ở hai bên hiên cửa chính, khiến cho sân nhỏ trông không còn đơn điệu nữa. Sau khi có được chỗ ở thoải mái, bây giờ điều cần giải quyết trước tiên là nguồn thực phẩm. Vương Đại Lực dự định sử dụng khoảng đất trống xung quanh để trồng một số loại rau quả thông dụng. Chỉ thấy anh ta nhặt rất nhiều viên đá, xây dựng một vòng hồ trồng cây bên cạnh vách đá. Khi đất không đủ, cần phải lên núi lấy thêm. Sau đó, anh ta xới tơi đất đã bị nén chặt, trải một lớp cỏ khô lên bề mặt, đốt chúng cho đến khi cháy hết. Như vậy có thể tiêu diệt trứng sâu trong đất, cho cây còn lại có thể bổ sung kali cho đất. Lặp lại quy trình tương tự, cũng chăm sóc sườn đồi phía sau nhà, thì có thể bắt đầu gieo hạt. Ngoài những loại rau như mướp, dưa chuột, ớt, anh ta còn trồng một cây đu đủ trước nhà. Việc tiếp theo sẽ giao cho thời gian. Sau một thời gian, khu vực xung quanh căn nhà nhỏ đã như được thay đổi hoàn toàn. Những cây xanh được hái từ núi bắt đầu nở hoa, tạo nên một cảnh quan tươi đẹp và trong lành. Rau trong vườn cũng đã cao lên một cách đáng kể. Xà lách và bắp cải phát triển rất tốt, nhìn thật tươi mát và dễ chịu. Trong khoảng thời gian này, Vương Đại Lực luôn suy nghĩ về cách mở rộng căn nhà nhỏ. Sau vài ngày lên kế hoạch, hôm nay cuối cùng cũng có dự định. Anh ấy chuẩn bị xây dựng một cái chòi mới ở phía sau căn nhà nhỏ. Trước khi bắt đầu, cần phải dọn dẹp những cây cối rậm rạp ảnh hưởng đến ánh sáng. Sau đó tìm một số gỗ đã qua sử dụng, thì có thể bắt đầu đào móng. Do nền móng của cái chòi này thuộc loại công trình khó, nên Đại Lực đã đặc biệt sử dụng xi măng tự nhiên ở đây. Anh ấy trộn bột xi măng với nước sạch cho đều, sau đó đổ vào móng và trải phẳng. Sau đó cắt các vật liệu thứ ba, kết nối một đầu của chúng với cột của căn nhà nhỏ. Đầu kia được xuyên qua mộng trên cột đứng, hình thành ba cấu trúc chịu lực chính hình số 7. Tiếp theo, đổ một số viên đá vào hố móng, dùng xi măng bao bọc hoàn toàn các cột đứng, hình thành một trụ móng vững chắc. Cấu trúc được xây dựng như vậy sẽ vững chắc như núi Thái Sơn. Chỉ cần trải các tấm gỗ lên khung, nền tảng của mái hiên có thể được hoàn thành. Công việc tiếp theo chính là cấu trúc chính mà mọi người đều quen thuộc. Anh ta đặt các thanh gỗ thẳng đứng lên ba cột móng, bên này của ngôi nhà kết nối với các thanh đỡ ở dưới. Sau đó, lắp đặt các thanh ngang lên đỉnh cột, kết nối các cột lại với nhau. Có thể xây dựng mái nhà hình tam giác theo cách đã làm trước đó. Gió núi mang theo hương thơm của cây cỏ thổi vào mặt, xua đi những giọt mồ hôi mệt mỏi trên trán anh. Sau khi anh gõ một hồi, rất nhanh chóng, mái nhà vững chắc đã được lắp ráp hoàn thành. Sau đó, buộc những cây tre lại với nhau để tạo thành xà gồ. Giờ có thể bắt đầu phủ lớp chống thấm và lưới cách nhiệt. Mặc dù loại mái này trông không chắc chắn, thực ra nó cũng có nhiều chức năng cần thiết. Hơn nữa, thời gian thi công ngắn và bền bỉ, có thể tiết kiệm được nhiều công đoạn phức tạp. Sau đó, thiết lập hai thanh gỗ xung quanh cột, dùng đinh sắt cố định những mảnh tre xanh lên thanh gỗ. Một vòng lan can tràn đầy sắt xanh tươi mát đã hình thành, chỉ cần dọn dẹp một chút là xong. Chỗ ở tạm thời nhỏ đã cơ bản đáp ứng được điều kiện sử dụng. Do việc vác ván từ dưới núi lên thật sự quá mệt, hôm đó, Vương Đại Lực đã mua sắm từ thị trấn về và mang theo cưa điện, chuẩn bị đi vào rừng để chặt gỗ. Anh ta sẽ cắt những cây gỗ khô nằm ngang thành chiều dài cần thiết, sau đó cắt bề mặt thành một mặt phẳng,
dùng dây mực để đánh dấu độ dày của ván gỗ trên đó. Giờ có thể khởi động cưa điện và bắt đầu cắt. Khi tiếng gầm rú của động cơ vang vọng khắp rừng núi, gỗ mùn được bóc tách thành từng tấm gỗ. Sau khi thu thập đủ vật liệu gỗ, Vương Đại Lực trở về căn nhà nhỏ và tiếp tục xây dựng. Ở bên này của mái che, anh có một công dụng mới. Anh trước tiên dùng xi măng để cố định các cột vững chắc, lắp đặt 2 thanh gỗ để kết nối với dầm. Chỉ cần sử dụng những tấm gỗ vừa cắt để lắp đặt, anh đã mở rộng ra bên ngoài một nền tảng nhỏ. Ở đây, anh dự định dẫn nước suối vào để làm khu vực nước sinh hoạt. Như vậy, anh không cần phải xuống dưới để lấy nước liên tục. Và gần nguồn nước tự nhiên sẽ là nhà bếp. Chỉ thấy anh bây giờ đang lắp ráp một khung gỗ trên mặt đất, dùng đất sét để lấp đầy bên trong cho chặt. Sau đó, phủ một lớp bê tông lên bề mặt để làm cứng. Như vậy sẽ không gây ra hỏa hoạn. Tiếp theo, anh dùng đá để xây dựng vị trí bếp. Sau đó, dựa theo chảo sao mà anh thường sử dụng, đặt làm một tấm bếp bằng bê tông. Chờ khô rồi có thể đưa vào sử dụng. Đại Lực không thể chờ đợi đã tìm đến một đống củi, chuẩn bị bắt đầu nghi lễ nhóm lửa cho bếp. Sau đó, anh ta lấy 2 cái linh chi để chuẩn bị cho một bữa tiệc xa xỉ. Anh ta trước tiên cắt linh chi thành những miếng nhỏ, đặt vào ấm đun nước, chuẩn bị nấu một ấm trà linh chi giúp ăn thân và ngủ ngon để bổ sung. Quả thật không hổ danh là người từng làm ông chủ, vẫn rất chú ý đến việc chăm sóc sức khỏe. Sương mỏng của bình minh quấn quanh những cánh rừng nối tiếp nhau. Một mặt trời buổi sáng từ từ thoát khỏi sự giam cầm của những ngọn núi, cỏ đuôi chớp điểm xuyết những giọt sương lấp lánh, được ánh sáng buổi sáng bao phủ một lớp hào quang ấm áp. Những cánh đồng núi thanh bình từ từ xua tan giấc ngủ mơ màng. Một ngày mới đã lặng lẽ bắt đầu. Hiện tại, các loại cây trồng trong vườn rau đang phát triển nhanh chóng. Vương Đại Lực thỉnh thoảng phải làm cỏ và xới đất cho chúng. Trước khi tưới nước, còn cần cho một ít tro thực vật vào nước. Như vậy có thể bổ sung kali cho cây, giúp chúng phát triển mạnh mẽ hơn. Sau khi hoàn thành những việc này, anh ấy cần sắm một vài món đồ nội thất cho ngôi nhà mới của mình. Có câu nói dân coi ăn uống là trên hết. Đầu tiên, điều anh nghĩ đến là bàn ăn. Một ít tấm gỗ cắt còn lại từ lần trước, vừa đủ để làm. Anh ấy dùng các góc thép này để lắp ráp các thanh gỗ lại với nhau. Nội thất được làm như vậy chắc chắn sẽ bền hơn. Sau đó, anh ấy lắp 2 tấm gỗ tự nhiên lên. Một chiếc bàn ăn đã hoàn thành. Tiếp theo là làm ghế. Mặc dù hiện tại anh sống một mình trong núi, nhưng anh đã đặc biệt làm 2 chiếc ghế dài nhỏ. Phòng khi có bạn bè đến thăm cũng có chỗ tiếp đãi. Còn bức tường gần căn nhà nhỏ này, được anh thiết kế thành một bộ tủ. Mặc dù tay nghề mộc của anh thực sự chỉ ở mức trung bình, nhưng những chức năng cần thiết đều có đủ, cũng không có lý do gì để chê bai nữa. Chỉ cần di chuyển bàn ghế đã làm xong sang một bên, rửa sạch mặt sàn một cách cẩn thận, đặt các dụng cụ ăn uống lên. Đến lúc đó ăn uống ở đây sẽ sạch sẽ và thoải mái, còn có thể thưởng thức cảnh đẹp trong hẻm núi, nghĩ đến cũng thấy rất dễ chịu. Tiếp theo là việc làm giường. Vương Đại Lực khắc 4 mấu gỗ ngay ngắn trên thanh gỗ, sau đó cắt chúng ra làm đôi. Đó chính là 4 chân của giường. Tiếp theo, gia công mấu gỗ cho các tấm dáng, thì có thể lắp ráp chúng lại với nhau, đóng đinh vào các điểm giao nhau để cố định. Như vậy, một chiếc giường thoải mái đã hoàn thành. Có được vài món đồ nội thất đơn giản này, anh ấy mới thực sự có một ngôi nhà trong hoang dã. Bận rộn cả buổi sáng, Vương Đại Lực đã mệt mỏi rã rời. Đã đến lúc tự chuẩn bị một bữa trưa cho mình. Anh ấy trước tiên đã rửa sạch gạo, đặt lên bếp để nấu. Chẳng bao lâu, gạo trong nồi sôi sùng sục với những bọt khí nhỏ, mùi thơm ấm áp từ từ lan tỏa khắp căn nhà gỗ nhỏ. Sau đó, anh ấy đặt một cái vỉ nướng lên bếp bên phải, đặt xúc xích lên vỉ nướng. Than hồng làm cho xúc xích nở phồng nhẹ, mùi thịt thơm nức hòa quyện với mùi gạo. Ngay cả qua màn hình, tôi cũng cảm thấy hơi đói. Đến đây, Dương Đại Lực coi như đã hoàn toàn định cư trong thung lũng. Thung lũng buổi sáng được bao phủ bởi lớp sương trắng như tơ, giống như đang ở trong một thế giới thần tiên ngoài cõi trần. Vương Đại Lực vừa mở mắt đã bắt đầu bận rộn. Gần đây, ống nước dẫn vào bếp đã gặp vấn đề. Hôm nay thật sự là thời điểm tốt để sửa chữa một chút, cũng cho các bé xem nước suối ở nông thôn đến từ đâu. Loại bỏ ống dẫn nước cần sửa chữa. Anh ấy dự định tận dụng khoảng đất trống dưới chòi. Chỉ thấy anh ấy trước tiên dọn dẹp mặt bằng cho phẳng, đào một rãnh nền trên mặt đất, đặt đá vào trong đó, dùng búa đập mạnh để nén chặt. Có vẻ như anh ấy đang chuẩn bị làm việc lớn. Đại Lực lại mang lên vài bao xi măng từ dưới núi, trộn với nước sạch để hòa đều. Sau đó trải lên nền đã làm xong, thì có thể bắt đầu xây dựng toàn bộ tường lên. Mặc dù tay nghề mộc của Đại Lực chỉ ở mức trung bình, nhưng công việc gạch ngói này vẫn rất có hình thức. Những viên đá lởm chởm lộn xộn dưới sự quy hoạch của anh ấy, chỉ trong chốc lát đã biến thành một bức tường chắn vững chắc. Hóa ra anh ấy dự định xây dựng một cái ao ở đây. Khi tường đã được xây dựng xong, Đại Lực sẽ tiến hành đào đất sát bên vách núi, làm sâu thêm độ sâu của ao. Như vậy, cá sẽ có không gian hoạt động lớn hơn. Sau đó, bịt một đầu của tường đá lại, để lại một lối thoát nước. Như vậy, chỉ cần chờ nước suối trên vách núi làm đầy ao là được.
và ao được thiết kế thành 3 tầng. Cách xây dựng cơ bản là giống nhau, nhưng mỗi tầng có mục đích gì? Hãy xem anh ấy sẽ lên kế hoạch tiếp theo như thế nào. Sau khi hoàn thành xây dựng phần chính của ao, Đại Lực dắt giỏ tre chuẩn bị ra ngoài. Anh đi dọc theo con đường núi uốn khúc. Con đường này dẫn đến quê hương nơi anh lớn lên. Càng đi xa, những vùng núi hoang vu dần dần có dấu vết của cuộc sống con người, cho đến khi đến một cái ao nhỏ. Đây chính là nơi anh đã sống từ nhỏ. Anh dự định thu thập một số cây thủy sinh ở đây mang về thung lũng. Nhưng loại bèo này có khả năng thích nghi rất cao. Nuôi trong ao có thể làm sạch chất lượng nước, lại thu hoạch thêm vài cây hoa súng, cũng có thể làm tăng thêm vẻ đẹp cho cái ao mới xây. Dương Đại Lực đã vận chuyển chúng về thung lũng, trồng cây vào cái ao mới xây. Ao cấp 1 anh dự định dùng để nuôi cá. Trồng bèo tây ở đây là hợp lý nhất. Hoa súng thì được trồng ở ao cấp 2. Ao nhỏ ở dưới cùng sẽ trồng một số rau thủy sinh. Đến lúc đó cũng có thể bổ sung bữa ăn cho mình. Toàn bộ cái ao dưới sự quy hoạch của anh, ngay lập tức đã thay đổi diện mạo, nhìn có vẻ sinh động hơn rất nhiều. Còn ở ngôi nhà cũ có một cái ao khác, người cha già đã nuôi rất nhiều cá trong đó. Dù nói rằng bình thường không ai chăm sóc, nhưng khi rút nước ra, vẫn còn sống sót mười mấy con cá lớn. Đại Lực đã mất nửa ngày để vớt chúng lên, đưa cá về nhà mới để nuôi. Như vậy, sân vườn trở nên sống động hơn. Trong quá trình vận chuyển, không tránh khỏi có cá không sống sót. Anh ấy đã tận tâm xử lý chúng một cách sạch sẽ, rắc muối và bột ớt để ướp, sử dụng bếp ở cổng để xông chúng thành thịt xông khói. Như vậy có thể bảo quản lâu hơn. Sau một thời gian, rau củ gần căn nhà nhỏ đã xanh tốt, những lá rau xanh tươi chen chúc nhau. Gió nhẹ thổi qua, vườn rau tỏa ra hương thơm nhẹ nhàng. Cuộc sống nông trại giản dị đầy ngọt ngào và vui vẻ. Đại Lực thường lấy một ít tro thực vật từ bếp, rắc chúng lên những cây này để tăng cường phân kali. Như vậy có thể giúp chúng phát triển mạnh mẽ hơn. Kể từ khi nuôi cá trong sân vườn, công việc của anh ấy cũng trở nên nhiều hơn. Mỗi ngày còn cần hái một ít lá chuối tươi và sau đó cắt nhỏ cho vào hồ. Hy vọng chúng có thể sinh sản nhanh chóng ở đây. Còn cái bếp ở cửa chính cũng đến lúc phải tháo dỡ. Anh ấy đã phân tách tất cả các viên đá, làm cho mặt đất bằng phẳng, chuẩn bị trồng một số loại rau quả khác. Lần này anh ấy dự định trồng vài cây ớt và cà chua. Có vẻ như anh chàng này là người thích hương vị đậm đà. Các sinh vật trong sân đang phát triển mạnh mẽ. Đại Lực cũng không thể bỏ quên bản thân. Rau đậu dại trong hồ phát triển rất nhanh. Hái một mẻ xuống, lần sau sẽ nhanh chóng mọc lại. Lại hái vài bức cải xanh và một nắm tỏi từ đất. Rau quả tự trồng thì anh yên tâm. Sau đó cũng nhổ nốt vài trái ớt chỉ thiên còn lại. Anh ấy mang theo đầy ắp thành quả trở về bếp. Có vẻ như bữa ăn này sẽ rất phong phú. Anh ấy cắt lát bông cải xanh và cho vào chảo xào trước. Sau đó, đổ nước suối vào và đậy nắp lại để hầm. Cuối cùng, cho vào vài con tôm tươi. Khi nước sôi lại lần nữa, nồi lẩu hải sản thơm phức đã hoàn thành. Vương Đại Lực làm một loại nước chấm chua ngon, thì có thể bắt đầu thưởng thức lẩu hải sản. Một chương trình sinh tồn trong hoang dã hoàn hảo, đã bị anh ấy biến thành một buổi phát trực tiếp ẩm thực. Xem đến đây rồi các bạn cảm thấy thế nào về cuộc sống của Đại Lực hiện tại? Nếu là bạn có thể sống được như anh ấy không? Hãy để lại câu trả lời của bạn dưới phần bình luận nhé, mình rất muốn biết câu trả lời của các bạn. Và cũng đừng quên cho mình xin một like nhé các bạn, sự ủng hộ của các bạn là niềm động lực lớn nhất để mình có thể tạo ra những video hấp dẫn hơn, gửi đến các bạn giải trí sau ngày dài lao động. Thời gian trôi nhanh, chớp mắt đã hơn nửa tháng. Do lần trồng sen trước đã hoàn toàn rời bỏ anh, lần này anh chuẩn bị trồng lại một số. Đại Vĩ trước tiên dọn sạch tất cả rau dại trong ruộng, nhưng củ sen vào bùn dưới đất. Đến mùa hè không chỉ có thể ngắm hoa sen đẹp, mà còn có thể ăn củ sen tươi ngon. Và hôm nay, trang trại cũng đã đón nhận vụ thu hoạch đầu tiên. Rau cải trong vườn đã chín hết rồi. Mặc dù kích thước không lớn, nhưng trong thời đại phân bón hóa học tràn lan này, thực phẩm xanh như thế này thật hiếm có. Anh ấy đã thu hoạch hết rau trong vườn, chuẩn bị trồng lại một số loại rau khác. Còn cà chua và ớt ở cổng đã cao khoảng 1 tấc. Đại Lực làm cho đất bị nén lỏng ra, để rễ có thể hấp thụ đủ chất dinh dưỡng. Sau khi hoàn thành những việc này, anh ấy lại đến rừng tre, đóng gói một bó tre dày, nhân tiện hái một mẻ măng tươi về nhà. Có vẻ như anh ấy chuẩn bị biến vườn rau thành giàn bầu. Xem xét rằng không gian bên cạnh vách đã hạn chế, anh ấy chuẩn bị mở rộng giàn bầu ra phía ngoài. Chỉ thấy anh ấy cắt bỏ những cây cỏ gây cản trở trước, còn lại thân cây có thể làm trụ cho giàn bầu. Sau đó cố định một cột đứng ở phía bên kia. Như vậy đã hình thành một khung cơ bản. Tiếp theo, sắp xếp những cây tre nhỏ hơn lên các thanh ngang. Cách sắp xếp này tạo ra nhiều điểm tựa cho dây leo. Sau đó, dùng dây thép buộc chặt tại mỗi điểm giao nhau. Khung của giàn bí đã hoàn thành. Vương Đại Lực cầm xẻng lên và xới đất cho tơi. Tiện tay, anh ta tạo ra các hố trồng, rải một ít phân bón vào mỗi hố trồng. Như vậy, rau quả sẽ phát triển nhanh hơn, nhưng nhất định phải nhớ trộn đều với đất, nếu không sẽ phản tác dụng. Tiếp theo, gieo hạt vào trong. Công việc cải tạo vườn rau coi như đã hoàn thành. Tiếp theo, có thể yên tâm chế biến món ăn. Anh ta gọt bỏ vỏ của măng tre đã đào vào buổi sáng, sau đó dùng thịt nạc băm nhỏ, nhồi đầy chúng cho thật chặt, đổ nước vào nồi và đặt vài miếng tre lên trên, đậy nắp nồi và hấp trong 30 phút, đợi cho đến khi chín hoàn toàn. Sau đó, thêm một đĩa nước sốt chua cay. Chỉ đơn giản như vậy đã có thể đáp ứng nhu cầu năng lượng cho cả ngày.
Không biết đã trôi qua bao lâu, thung lũng xanh tươi càng trở nên yên bình và quyến rũ. Vương Đại Lực dậy sớm và bắt tay vào công việc nông nghiệp. Hạt giống rau trong đất đã nảy mầm, có vẻ như phân bón đã phát huy tác dụng. Một vài cây cà chua ở cửa đã bắt đầu ra quả. Những thân cây mảnh mai vẫn chưa thích nghi để chịu đựng gánh nặng này. Chúng nằm mềm mại trên mặt đất, để chúng có thể phát triển khỏe mạnh lên trên. Vương Đại Lực tìm vài cây tre để chống đỡ toàn bộ cây. Như vậy, những quả xanh này có thể hấp thụ đầy đủ dinh dưỡng. Và những con cá trong ao thì thật may mắn. Anh không biết đã tìm thấy vài quả dưa chuột ở đâu, gọt chúng thành từng lát và cho cá nhỏ ăn làm thức ăn. Sau khi hoàn thành công việc đồng áng, anh có thể bắt đầu lên kế hoạch cho những công trình mới trong trang trại. Anh ta bắt đầu đào vài bậc thang ở một bên của nhà kính, chôn vài khúc gỗ làm cột tay vịn. Sau đó, anh ta trộn một ít bê tông tự nhiên, bọc chặt phần gốc của cột lại. Như vậy sẽ đảm bảo được sự ổn định của tay vịn. Sau đó, anh ta sử dụng những tấm ván bỏ đi làm bậc thang, dán chúng chắc chắn xuống mặt đất bằng xi măng. Sau đó, anh ta có thể đi lên đi xuống mà không sợ bị ngã. Do đợt rau mới đang phát triển mạnh mẽ, nhưng chỉ có thực phẩm xanh thì vẫn quá đơn điệu. Vì vậy, Đại Lực dự định xây dựng một cái lồng nuôi bên cạnh nhà kính. Đến lúc đó sẽ nuôi vài con gia cầm. Như vậy, nguồn protein sẽ không còn phải lo lắng nữa. Anh ta không biết từ đâu lại mang về một đống gỗ, nhanh chóng cố định chúng với thân cây. Sau một thời gian rèn luyện trong hoang dã, anh ấy cũng dần dần tìm thấy cảm giác xây dựng. Khi bắt tay vào làm cũng nhanh nhẹn hơn nhiều. Chỉ trong một khoảng thời gian ngắn, đã xây dựng được hình dáng ban đầu của chuồng nuôi. Sau đó, anh ấy đã tìm kiếm từ những vật liệu gỗ bỏ đi, sưu tầm được một số tấm ván còn tương đối nguyên vẹn. Trước tiên, anh ấy hoàn thiện công việc trên mặt đất. Thiết kế như vậy có thể thông gió và thoáng khí, giúp chuồng nuôi không dễ phát sinh vi khuẩn. Còn cách làm mái nhà thì giống như trước đây, trực tiếp phủ một lớp bạt chống thấm nước thành phẩm, sau đó là một lớp rèm đen chắn nắng và cách nhiệt, hai lớp bảo vệ chồng lên nhau. Mặc dù đơn giản nhưng rất thực dụng. Tiếp theo, lắp đặt lưới nhựa thông gió cho cửa trước. Sau đó, tự tay làm một đường chạy bằng gỗ nguyên khối. Những chú nhóc vào trong nhà cũng sẽ dễ dàng hơn nhiều. Mỗi chi tiết đều thể hiện sự cân nhắc tỉ mỉ của anh ấy. Khu vực nuôi đã hoàn thành hoàn toàn. Lực đã mua về một lô vịt con từ thị trấn. Anh ấy đặt những chú nhỏ vào trong nước ao, để chúng nhanh chóng làm quen với môi trường mới, vừa lúc có thể tạo thành dòng tuần hoàn sinh thái nuôi trồng với ao. Và lúc này thực ra đã trôi qua hơn nửa tháng. Các loại rau trong ruộng đều đã cao lên một đoạn lớn. Đại Lực không tiếc tay thu hoạch một mớ, cắt chúng thành từng miếng nhỏ, trộn vào một ít thức ăn tinh và cho vào bát ăn. Tổ chức một buổi lễ chào mừng cho những con vịt. Sau đó có thể bắt tay vào công việc hôm nay. Những dây bí mới mọc đã từ từ bò lên giàn và đã nở ra những bông hoa nhỏ màu vàng. Tin rằng chẳng bao lâu nữa sẽ có quả. Giàn đỡ mà lần trước đã làm cho cà chua cũng đã phát huy tác dụng. Có sự hỗ trợ của chúng, thân cây cũng có thể chịu đựng những trái nhỏ màu xanh lá này. Cây ớt cũng đã mọc ra những chiếc đèn lồng nhỏ màu xanh. Nhìn những gì mình xây dựng đều tràn đầy sức sống. Anh không khỏi nở một nụ cười vui vẻ. Cứ như vậy, chỗ ở của Vương Đại Lực trên núi đã hoàn toàn hình thành. Trước đây luôn nghĩ rằng thơ ca và miền xa xôi ở những vùng đất xa lạ là cảnh đêm thành phố với ánh đèn neon lấp lánh, hoặc là những danh lam thắng cảnh đông đúc người qua lại. Bây giờ mới hiểu, thì ra thơ ca và miền xa xôi mà chúng ta trải qua bao gian nan để tìm kiếm, thật ra nó ở nơi quê hương của chúng ta, nơi chúng ta được sinh ra và lớn lên mới có thể cho ta sự bình yên trong cuộc sống. Vậy là hành trình sinh tồn đầy thử thách của chúng ta hôm nay cũng đã khép lại. Cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian theo dõi đến tận những giây cuối cùng của video. Hy vọng những khoảnh khắc và kỹ năng sinh tồn trong hành trình này đã mang đến cho các bạn những phút giây giải trí thú vị. Nếu yêu thích những video như thế này, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh Sinh Tồn Review và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những chuyến phiêu lưu sinh tồn hấp dẫn tiếp theo. Cuối cùng, hãy để lại bình luận cho mình biết, nếu là bạn, bạn có dám sống một mình ở nơi này trong vài ngày không? Mình sẽ đọc và trả lời những bình luận thú vị nhất. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.